Sau tất cả, Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa thể cùng nhau tìm ra giải pháp hòa bình tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Khi mới đây có thông tin cho rằng dàn tàu chiến Trung Quốc vẫn hiên ngang tập trận hàng tháng trời, đe dọa căn cứ Mỹ ở đảo Guam. Giữa lúc đó, cựu Tổng thống Donald Trump tái xuất ấn tượng, chỉ trích thậm tệ và đòi Trung Quốc bồi thường 10.000 tỷ đô la Mỹ do gây ra Covid-19. Dù các màn không kích long trời lở đất của Israel tại dải Gaza đã tạm lắng xuống, tuy nhiên, hòa bình vẫn chưa thể gọi tên Trung Đông khi Hy Lạp cảnh báo sẽ thúc đẩy trừng phạt với Thổ Nhĩ Kỳ nếu căng thẳng kéo dài. Còn tại Iran, các ứng cử viên trong cuộc bầu cử tổng thống tranh luận đẩy lửa trên truyền hình. Các thông tin đáng chú ý khác, G7 đạt được thỏa thuận thuế doanh nghiệp toàn cầu mang tính lịch sử. Tardigrade, sinh vật cực nhỏ có sức mạnh bảo vệ phi hành gia trong vũ trụ. Maroc trở thành quốc gia Ả Rập đầu tiên cấp hộ chiếu vaccine. Vợ chồng hoàng tử Anh Harry đón thêm con gái. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Thưa quý vị, theo sao China Morning Post vừa qua, trang thông tin CYOL thuộc Đoàn Thanh niên Trung Quốc dẫn thông tin từ chiến khu Nam Bộ thuộc quân đội nước này cho hay vừa hoàn thành loạt tập trận kéo dài 1 tháng ở Thái Bình Dương. Theo đó, trong loạt tập trận với hơn 20 cuộc tập trận, nhóm tàu chiến đã thực hiện hải trình dài khoảng 12.000 km đi qua biển Celebes nằm giữa Indonesia và Philippines và ra đến khu vực Tây Thái Bình Dương. Với hải trình này, nhiều khả năng nhóm tàu chiến có di chuyển qua Biển Đông. Theo nhiều chuyên gia nhận định, với động thái này, Trung Quốc đang không hề giấu giếm tham vọng vượt tầm hoạt động hải quân ra khỏi chuỗi đảo thứ nhất, vượt ra khỏi vòng cương tỏa của Mỹ. Tờ sao China Morning Post cho biết quân đội Trung Quốc đã hoàn thành loạt tập trận kéo dài 1 tháng ở Thái Bình Dương. Theo đó, trong loạt tập trận với hơn 20 cuộc tập trận, nhóm tàu chiến đã thực hiện hải trình dài khoảng 12.000 km đi qua biển Celebes nằm giữa Indonesia và Philippines và ra đến khu vực Tây Thái Bình Dương. Với hải trình này, nhiều khả năng nhóm tàu chiến có di chuyển qua Biển Đông. Theo nhiều chuyên gia nhận định, với động thái này, Trung Quốc đang không hề giấu giếm tham vọng vượt tầm hoạt động hải quân ra khỏi chuỗi đảo thứ nhất, vượt ra khỏi vòng thế gọng kìm của Mỹ. Theo khái niệm trong chiến lược 3 chuỗi đảo vốn do Mỹ xây dựng nhằm vây xung quanh Trung Quốc và Liên Xô, chuỗi đảo thứ nhất bắt đầu tại quần đảo Kuril, Trisim, kết thúc ở Borneo và phần phía bắc của Philippines. Khi vượt qua khỏi chuỗi đảo thứ nhất, Trung Quốc không chỉ thoát khỏi vòng cương tỏa của Mỹ mà còn có thể đe dọa trực tiếp lực lượng Mỹ ở Thái Bình Dương, điển hình là căn cứ do Washington đặt tại đảo Guam. Chính vì thế, loạt tập trận trên của Trung Quốc được giới chuyên gia quân sự quốc tế đánh giá Bắc Kinh đang gửi thông điệp đe dọa nhằm vào căn cứ quân sự của Washington ở Guam. Liên quan loạt tập trận, bản tin của CYOL không hề công bố danh sách tàu chiến tham gia. Bản tin chỉ cho biết có 2 kinh hạm Tú Thiên 504 và Kinh Môn 506. Cùng thuộc loại 056A nằm trong nhóm tập trận, cả hai tàu chiến này cũng tham gia tập trận cùng Hải quân Indonesia hồi đầu tháng 5 vừa qua. Có độ choán nước khoảng 1.500 tấn, kinh hạm TIP 056A được Trung Quốc trang bị hệ thống điện tử, hỗ trợ tác chiến hiện đại. Về vũ khí, loại tàu này được trang bị một pháo 9 76mm và 2 pháo 30mm, 2 ống phóng ngư lôi, 4 ống phóng tên lửa đối hạm IG-83 đạt tầm bắn trên 100 km, hệ thống gồm 8 ống phóng tên lửa đối không tầm ngắn HQ-10. Ngoài ra, kinh hạm TIP 056A còn có thể mang theo một trực thăng tác chiến đa nhiệm Z9. Bản tin của CYOL còn đăng kèm đoạn video dài 29 giây có nội dung về các hoạt động của chuỗi tập trận, bao gồm hậu cần, tác chiến bắn đạn thật, phòng không. Theo hình ảnh trong phần đầu đoạn clip thì có 3 tàu chiến xuất hiện, bao gồm tàu Tú Thiên và Kinh Môn như đã nói. Chiếc còn lại mang số hiệu 573 là tàu hộ tống Liễu Châu loại TIP 054A, lớp Giang Khải 2, vốn được xem là lớp tàu hộ tống hiện đại của Trung Quốc. Ngoài ra, phần cuối của đoạn video còn xuất hiện thêm một tàu hỗ trợ hậu cần, chưa rõ chủng loại phối hợp cùng tàu hộ tống. Với độ choán nước khoảng 4.000 tấn, tàu hộ tống TIP 054A được trang bị nhiều loại vũ khí có uy lực mạnh. Cụ thể, loại tàu này được trang bị pháo 9 76mm, 2 hệ thống với một hệ thống gồm 6 ống phóng rocket chống tàu ngầm, 32 ống phóng thẳng đứng có thể khai hỏa tên lửa đối không HQ-16 đạt tầm bắn từ 40 đến 70 km hoặc tên lửa tấn công tàu ngầm, 6 ống phóng ngư lôi và 2 hệ thống pháo phòng không cận chiến. Tất nhiên, tàu của trục TIP 054A cũng có thể mang theo máy bay trực thăng tác chiến đa nhiệm như Z9 hoặc K-28.
Thời gian qua, Trung Quốc thường xuyên điều các khinh hạm Type 056A và tàu hộ tống Type 054A tập trận Biển Đông và nhiều vùng biển trong khu vực, khiến cho giới quân sự của nhiều nước hết sức quan ngại. Giữa lúc đó, trong một màn tái xuất ấn tượng tại Đại hội Đảng Cộng hòa của bang Bắc Carolina, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu Trung Quốc bồi thường 10.000 tỷ đô la Mỹ thiệt hại cho nước Mỹ và thế giới do sai lầm trong quản lý virus gây ra dịch bệnh COVID-19. Ông còn cho biết số tiền ít nhất phải là 10.000 tỷ đô. Ngoài ra, ông Trump cũng kêu gọi chính phủ Mỹ tăng thuế đối với hàng hóa từ Trung Quốc. Hiện chính quyền Trung Quốc chưa có phản ứng gì chính thức với những tuyên bố của cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump. Theo Reuters, sự xuất hiện của ông Trump tại Bắc Carolina hội tụ tất cả đặc trưng của cựu Tổng thống Mỹ ở các cuộc vận động tranh cử trước đây, với rất nhiều bài hát của ca sĩ, nhà soạn nhạc Elton John. Hiện nay, nguồn gốc của virus vẫn tiếp tục là vấn đề gây tranh cãi gay gắt và đang được các cơ quan tình báo ở Mỹ xem xét. Cũng tại Mỹ, vừa qua, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden đã từ chối một đề xuất mới từ nhà đàm phán chính của Đảng Cộng hòa về cơ sở hạ tầng, thượng nghị sĩ Shelley Moore Capito, nhằm tăng chi tiêu khoảng 50 tỷ đô la so với đề nghị trước của họ. Ông Biden từ chối lời đề nghị, nói rằng nó không đáp ứng được các mục tiêu của ông là phát triển nền kinh tế, giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu và tạo việc làm mới. Điều này cho thấy những trở ngại nghiêm trọng vẫn còn đối với các cuộc đàm phán lưỡng đảng, thậm chí chỉ 2 ngày sau khi ông Biden đưa ra nhượng bộ lớn nhất của mình. Tổng thống Mỹ đã đề nghị bỏ kế hoạch tăng thuế suất doanh nghiệp lên 28% trong cuộc họp tại phòng bầu dục với bà Capito. Các nguồn tin cho biết, thay thế bằng mức thuế tối thiểu 15% nhằm đảm bảo tất cả các công ty phải nộp thuế. Các nhà lãnh đạo Đảng Cộng hòa coi việc tăng thuế doanh nghiệp để tài trợ cho việc xây dựng đường xá, cầu cống, đường ống dẫn nước và các dự án khác là không thể. Thượng nghị sĩ Bernie Sanders, một người theo chủ nghĩa tự do được Nhà Trắng tán thành, cho biết Đảng Cộng hòa đã thông qua các đợt cắt giảm thuế lớn mà không có sự ủng hộ của lưỡng đảng, và ông không thấy lý do gì mà Đảng Dân Chủ không thể tiến lên theo cách tương tự. Bộ trưởng Giao thông Vận tải Pete Buttigieg đã nói rằng Nhà Trắng coi thứ Hai, khi Quốc hội trở lại sau một tuần nghỉ, là một ngày quan trọng để chứng kiến sự tiến bộ trong các cuộc đàm phán. Nhưng thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki đã không tuyên bố bất kỳ thời hạn nào vào thứ Sáu, 4 tháng 6. Thưa quý vị, tại khu vực Trung Đông, căng thẳng giữa Israel và Palestine vẫn chưa đi đến hồi kết, thì một cuộc chiến mới lại nổ ra. Mới đây, Hy Lạp vừa chỉ trích Thổ Nhĩ Kỳ và cảnh báo sẽ thúc đẩy các biện pháp trừng phạt nếu Ankara tiếp tục có những hành động khiêu khích và thù địch. Lời cảnh báo từ Athens được đưa ra trong bối cảnh các nhà lãnh đạo của hai đồng minh NATO chuẩn bị gặp nhau vào giữa tháng 6 tới, trong nỗ lực thúc đẩy các cuộc đàm phán nhằm xoa dịu căng thẳng. Tuy nhiên, Tổng thống Tayyip Erdogan mới đây cho biết Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng bảo vệ các vùng lãnh thổ của mình, và những cuộc tập trận gần đây trên biển Aegean đã khiến Hy Lạp trở thành kẻ thù của Ankara. Căng thẳng ngoại giao giữa Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ đã tồn tại trong nhiều thập kỷ. Tuy nhiên, sau khi phát hiện trữ lượng dầu khí ở phía đông Địa Trung Hải trong những năm gần đây, căng thẳng này tiếp tục leo thang và có những động thái đối đầu quyết liệt. Trong cuộc gặp vừa qua của lãnh đạo ngoại giao hai nước tại Athens, hai bên đã đi đến thống nhất tiến tới bình thường hóa quan hệ và chuẩn bị cho cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai nước vào ngày 14 tháng 6 tới, bên lề hội nghị thượng đỉnh NATO tại Brussels. Bộ trưởng Ngoại giao Hy Lạp Nikos Dendias khẳng định Hy Lạp luôn ủng hộ nỗ lực gia nhập Liên minh châu Âu của Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng nếu Ankara không từ bỏ những cáo buộc thù địch và những tuyên bố khiêu khích thì Athens sẽ tiếp tục kêu gọi các biện pháp trừng phạt của EU đối với Ankara. Theo các chuyên gia nhận định, với những gì đang diễn ra thì sẽ khó có thể kỳ vọng một tín hiệu lạc quan trong cuộc đàm phán sắp tới giữa Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ. Cũng tại Trung Đông, vừa qua, 7 ứng cử viên tham gia cuộc bầu cử Tổng thống Iran dự kiến tổ chức ngày 18 tháng 6 tới đã có cuộc tranh luận nảy lửa, trong đó cáo buộc lẫn nhau về tội phản bội đất nước hoặc thiếu khả năng để điều hành nền kinh tế bị tàn phá sau 3 năm bị tái áp đặt trừng phạt. Tại cuộc tranh luận đầu tiên trong 3 cuộc tranh luận trước thềm cuộc bầu cử sắp tới, trong khi 5 ứng cử viên theo đường lối cứng rắn công kích thành tựu 8 năm cầm quyền của Tổng thống sắp mãn nhiệm Hassan Rouhani, thì ứng cử viên ôn hòa hàng đầu Abdolnasser Hemmati, cựu thống đốc Ngân hàng Trung ương Iran, đã đổ lỗi cho phe bảo thủ theo đường lối cứng rắn về căng thẳng leo thang với phương Tây, vốn khiến cho tình hình kinh tế của Iran thêm xấu đi. Hiện tại tình hình kinh tế của Iran đang rất tệ, hầu hết những lời hứa đầy màu sắc và hấp dẫn của các ứng cử viên khác đều không thể thực hiện được. Một ứng cử viên khác thậm chí còn gay gắt hơn. Tổng thống Rouhani đã phá hủy toàn bộ cuộc sống của 85 triệu người và bây giờ họ đang chống lại ông ấy. Xin hãy nói một cách chính xác và hợp lý. Trong cuộc tranh luận kéo dài 3 giờ đồng hồ này, ứng cử viên Mohsen Rezaei
Cựu tư lệnh lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran đã cáo buộc ông Hemati hoàn toàn tuân thủ các lệnh trừng phạt của Mỹ và nói rằng ông sẽ phải đối mặt với các tội danh phản quốc. Đáp lại, ông Hemati, người cũng là giáo sư kinh tế học, cáo buộc phe bảo thủ theo đường lối cứng rắn đã cô lập Iran trên trường quốc tế, đồng thời hủy hoại nền kinh tế của đất nước, mà trong đó nhiều lĩnh vực bị chi phối bởi các tập đoàn do phe cứng rắn kiểm soát. Trong khi đó, ứng cử viên Mohsen Mehralizadeh, một chính trị gia ôn hòa và là tiến sĩ về quản lý tài chính, cho rằng nền kinh tế Iran không thể do một người nghiên cứu kinh viện thuần túy như ứng cử viên Ebrahim Raisi điều hành. Về phần mình, ông Raisi chỉ trích chính phủ của ông Rouhani về tình trạng lạm phát phi mã và sự mất giá nhanh chóng của đồng rial của Iran. Ông Raisi cũng bác bỏ bình luận của ứng cử viên Hemati và một số nhân vật ôn hòa khác, những người đổ lỗi cho các lệnh trừng phạt của Mỹ về các vấn đề kinh tế của Iran và nói rằng nếu không có sự quản lý phù hợp, tình hình đất nước sẽ tồi tệ hơn. Một thông tin về kinh tế, thưa quý vị, vừa qua Mỹ, Anh và một số nước giàu khác đã đạt được thỏa thuận lịch sử, buộc các công ty đa quốc gia như Amazon và Google phải trả nhiều tiền thuế hơn và hạn chế việc chuyển lợi nhuận tới các thiên đường đánh thuế thấp ở nước ngoài. Hàng trăm tỷ đô la Mỹ có thể sẽ chảy vào túi của chính phủ các nước đang kiệt quệ tiền bạc vì dịch Covid-19 sau khi nhóm các nền kinh tế phát triển G7 đồng ý ủng hộ đánh thuế thu nhập doanh nghiệp toàn cầu ở mức tối thiểu 15%. G7 đã tạo ra một thỏa thuận mang tính bước ngoặt khi buộc các công ty đa quốc gia như Amazon và Google phải trả nhiều tiền thuế hơn, hạn chế việc chuyển lợi nhuận tới các thiên đường đánh thuế thấp ở nước ngoài. Hàng trăm tỷ đô la Mỹ có thể sẽ chảy vào túi của chính phủ các nước đang kiệt quệ vì dịch Covid-19 sau khi nhóm các nền kinh tế phát triển G7 đồng ý ủng hộ đánh thuế thu nhập doanh nghiệp toàn cầu với mức thuế tối thiểu là 15%. Facebook cho biết công ty này dự kiến sẽ phải trả nhiều tiền thuế hơn ở nhiều nước hơn sau khi G7 đạt được thỏa thuận mới sau 8 năm đàm phán và chỉ có sự đột phá trong những tháng gần đây sau các đề xuất của chính quyền mới ở Mỹ. Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak cho biết sau khi chủ trì cuộc họp kéo dài 2 ngày ở London rằng Bộ trưởng Tài chính các nước G7 đã đạt được thỏa thuận lịch sử nhằm cải cách hệ thống thuế quan hàng đầu và làm cho hệ thống này phù hợp với thời đại số toàn cầu. Và quan trọng hơn cả, các công ty phải trả đúng thuế ở đúng nơi. Bộ trưởng Tài chính Đức Olaf Scholz nói rằng thỏa thuận này là tin xấu đối với các thiên đường thuế trên khắp thế giới. Theo Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen, đây là một cam kết quan trọng và chưa từng có. Theo bà, mức thuế tối thiểu toàn cầu sẽ chấm dứt cuộc đua xuống đáy trong thuế thu nhập doanh nghiệp, đảm bảo sự công bằng cho tầng lớp trung lưu và người lao động ở Mỹ cũng như trên khắp thế giới. Chuyển sang một khám phá mới về không gian, thưa quý vị, Tardigrade hay gấu nước được chuyến tàu vũ trụ tiếp tế Space Dragon mới nhất đưa đến trạm vũ trụ quốc tế ISS nhằm tìm hiểu cách sinh vật này tồn tại trong không gian, qua đó tìm cách bảo vệ các phi hành gia trong những sứ mệnh dài ngày. Loài sinh vật 8 chân mũm mĩm cực nhỏ có tên là Tardigrade sở hữu năng lực sống sót trong điều kiện thực sự khắc nghiệt. NASA đang muốn khai thác tiềm năng của sinh vật nhỏ này để bảo vệ các phi hành gia trong các chuyến thám hiểm vũ trụ tương lai. Hiểu được cách gấu nước chịu đựng với môi trường khắc nghiệt, bao gồm cả trải nghiệm của các phi hành gia trong vũ trụ, với vi trọng lực và mức độ bức xạ cao, có thể mang tới những chỉ dẫn tốt hơn cho việc nghiên cứu bảo vệ con người khỏi những căng thẳng trong hoạt động du hành vũ trụ dài ngày. NASA cho biết thêm rằng, cuộc thử nghiệm trên ISS mang tên là Cell Science 04 sẽ tiết lộ cách cấu trúc thực hiện được điều đó. Theo ông Thomas Busby, giáo sư trợ lý tại Đại học Wyoming ở Laramie, Mỹ, nhà nghiên cứu chính của thí nghiệm cho biết, chúng tôi muốn xem chúng sử dụng những thủ thuật nào để sống sót khi vào không gian và theo thời gian, con cái của chúng sử dụng những thủ thuật nào, liệu chúng sẽ giống nhau hay thay đổi qua các thế hệ, chúng tôi không biết điều gì sẽ xảy ra. Một trong những thủ thuật mà gấu nước có thể sử dụng là sản xuất thêm hàng tấn chất chống oxy hóa để chống lại những thay đổi có hại trong cơ thể do tăng tiếp xúc với những bức xạ khi được đưa vào vũ trụ, các nhà khoa học nhận định. Đây là phương pháp mà gấu nước dùng để phản ứng với bức xạ trên trái đất. Nhóm nghiên cứu cũng sẽ xem xét những gì xảy ra với gen của gấu nước trong vũ trụ, biết được gen nào được kích hoạt, gen nào tạm nghỉ, để gấu nước thích ứng với những chuyến bay vào vũ trụ trong giai đoạn ngắn hoặc dài, sẽ giúp các nhà nghiên cứu xác định được cách thức cụ thể gấu nước sử dụng để tồn tại trong môi trường căng thẳng ngoài vũ trụ. Ví dụ, nếu giải pháp mà gấu nước áp dụng là tăng cường sản xuất chất chống oxy hóa, các gen liên quan đến quá trình đó sẽ bị ảnh hưởng. Việc kiểm tra gen nào được kích hoạt hoặc vô hiệu hóa do các căng thẳng giúp xác định gen phản ứng riêng với các chuyến bay của vũ trụ. Sau đó, Cell Science 04 sẽ kiểm tra những yếu tố thực sự cần thiết để gấu nước có thể thích nghi và tồn tại trong vũ trụ. Về lâu dài, việc phát hiện điều gì khiến gấu nước có thể chịu đựng được môi trường khắc nghiệt trong vũ trụ có thể dẫn tới các cách bảo vệ vật chất sinh học như thực phẩm và thuốc khỏi nhiệt độ cực đoan, khỏi bị khô và tiếp xúc với bức xạ. Đây là những thông tin vô giá cho các sứ mệnh thám hiểm không gian sâu và dài ngày.
Cũng liên quan đến lĩnh vực không gian, mới đây Giám đốc NASA cho biết Nga rời trạm vũ trụ quốc tế ISS có thể kích hoạt một cuộc chạy đua vào vũ trụ mới. Mỹ và Nga có nhiều thập kỷ hợp tác trong mối quan hệ đôi bên cùng có lợi trong lĩnh vực vũ trụ. Tuy nhiên, những hợp tác này có nguy cơ bị ảnh hưởng nặng nề. Các quan chức Nga dọa rút khỏi trạm vũ trụ quốc tế sớm nhất là năm 2024 để vận hành một trạm vũ trụ độc lập. Trong khi đó, Giám đốc Cơ quan Hàng không Vũ trụ Mỹ NASA và chính phủ Mỹ muốn tiếp tục chương trình ISS đến ít nhất năm 2030. Thêm vào đó, Nga đã phát đi tín hiệu sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc trong các kế hoạch thám hiểm không gian sâu. Đầu năm nay, Nga và Trung Quốc đã ký bản ghi nhớ về khám phá khả năng thiết lập cơ sở chung trên mặt trăng. Giám đốc NASA Bill Nelson, nếu Nga rút khỏi không phải điều tốt. Nếu Nga bắt đầu dựa vào Trung Quốc thì tôi dự kiến chúng ta sẽ có một cuộc đua lên mặt trăng hoàn toàn mới giữa Trung Quốc và Nga với Mỹ. Giám đốc NASA nói thêm, trong nhiều thập kỷ, tính đến nay là hơn 45 năm, Mỹ và Nga hợp tác trong lĩnh vực vũ trụ. Ông vẫn mong rằng điều đó sẽ tiếp tục. Thưa quý vị, tại Đức, theo kết quả thăm dò ngoài điểm bỏ phiếu sau cuộc bầu cử nghị viện bang Sachsen-Anhalt ngày 6 tháng 6, Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU của thủ hiến bang Sachsen-Anhalt đã về nhất với kết quả đạt được ngoài mong đợi của đảng bảo thủ này, vượt xa đảng đứng thứ hai là đảng Sự lựa chọn vì nước Đức AfD. Theo kết quả thăm dò cuộc bầu cử bang Sachsen-Anhalt do kênh truyền hình ZDF công bố, cho biết đảng CDU dự kiến giành 36% số phiếu ủng hộ, tăng mạnh so với kết quả gần 30% đạt được trong cuộc bầu cử năm 2016. Đảng AfD giành 22,5%, giảm gần 2% so với 5 năm trước. Tỷ lệ ủng hộ các đảng cánh tả, Đảng Dân chủ Xã hội SPD lại giảm, tương ứng đạt 11% và 8,5%. Trong khi tỷ lệ ủng hộ đảng xanh chỉ tăng hơn 1%, lên 6,5% và đảng Dân chủ Tự do FDP, với 6,5% số phiếu đạt được, lại có chân trong nghị viện bang sau 10 năm vắng bóng. Phản ứng về kết quả này, thủ hiến bang Greiner Haseloff đã cảm ơn cử tri dành sự tin tưởng cho CDU, nhấn mạnh kết quả này là thông điệp rõ ràng về tình hình chính trường đất khi cuộc tổng tuyển cử ở nước này sẽ diễn ra trong chưa đầy 4 tháng nữa. Với kết quả đạt được, ông Haseloff có thể tiếp tục duy trì liên minh cầm quyền hiện nay với đảng SPD và đảng Xanh, cũng có thể đàm phán thành lập liên minh với SPD và FDP. Trước đó, ông Haseloff đã bác bỏ mọi khả năng hợp tác với đảng AfD. Quý vị thân mến, một cuộc bầu cử khác cũng đang diễn ra tại Mexico. Vào ngày 6 tháng 6 vừa qua, cử tri nước này đã tham gia cuộc bầu cử được xem là quan trọng sống còn đối với cam kết của Tổng thống Andrés Manuel López Obrador làm thay đổi đất nước đã rơi vào suy thoái sâu sau đại dịch Covid-19 và bạo lực liên quan đến chất cấm này. Trong cuộc bầu cử giữa kỳ này, cử tri sẽ bầu ra 500 thành viên Hạ viện, 15 trong số 32 thống đốc bang và hàng nghìn chính trị gia địa phương. Cuộc bầu cử giữa kỳ của người Mexico có ý nghĩa rất quan trọng để Tổng thống López Obrador thúc đẩy các cuộc cải cách theo kế hoạch mà ông gọi là cuộc chuyển đổi thứ tư. Giới chuyên gia nhận định tương lai của Mexico phụ thuộc vào cuộc bỏ phiếu này. Trên thực tế, cử tri sẽ chọn giữa hai quan điểm đang cạnh tranh nhau về tương lai Mexico. Một bên là kế hoạch của Tổng thống López Obrador và một bên là sự trở lại của các chính sách trước đây. Tổng thống López Obrador đắc cử năm 2018 với nhiệm kỳ 6 năm. Ông cam kết cải tổ mô hình kinh tế tự do kiểu mới của Mexico, giải quyết triệt để vấn nạn tham nhũng. Lịch trình cải cách của ông cũng như nỗ lực để tự chủ hơn về năng lượng. Có thể thực hiện được hay không còn tùy vào lá phiếu của cử tri sau một năm khó khăn do đại dịch Covid-19 và vụ sập đường sắt trên cao thảm khốc trong tháng 5 vừa qua, ảnh hưởng tới uy tín của chính phủ đương nhiệm. Vì vậy, cuộc bầu cử này giống như một cuộc trưng cầu dân ý cho kế hoạch thay đổi đất nước của Tổng thống López Obrador. Nếu liên minh cầm quyền được củng cố sau cuộc bỏ phiếu này, Tổng thống sẽ có chỗ dựa vững chắc để theo đuổi các chính sách của mình. Vừa qua, Nigeria đã cấm Twitter sau khi mạng xã hội này xóa một bài đăng của Tổng thống Muhammadu Buhari với lý do vi phạm chính sách về hành vi. Ông Al-Haji Lai Mohammed, Bộ trưởng Thông tin và Văn hóa còn nặng lời hơn khi nói sử dụng Twitter có khả năng làm suy yếu sự tồn vong của các công ty Nigeria. Sau khi mạng xã hội Twitter xóa một bài đăng của Tổng thống Muhammadu Buhari với lý do vi phạm chính sách về hành vi, ông Buhari đã lập tức trả đũa bằng cách cấm luôn mạng xã hội này.
Ông Ahaji Lai Mohammed, Bộ trưởng Thông tin và Văn hóa còn cho rằng sử dụng Twitter có khả năng làm suy yếu sự tồn vong của các công ty Nigeria. Phản hồi về động thái này, Twitter thể hiện sự quan ngại sâu sắc trước việc các nhà chức trách Nigeria ngăn chặn họ. Theo Twitter, quyền truy cập vào mạng Internet mở và miễn phí là quyền thiết yếu của con người trong xã hội hiện đại. Mạng xã hội này tuyên bố sẽ làm việc để khôi phục quyền truy cập cho tất cả những ai ở Nigeria dựa vào Twitter để giao tiếp và kết nối với thế giới. Động thái của chính phủ Nigeria cũng vấp phải làn sóng lên án rộng rãi từ các nhóm nhân quyền, cho rằng việc cấm Twitter sẽ hạn chế quyền tự do ngôn luận ở Nigeria. Theo New York Times, lệnh cấm được đưa ra sau khi Tổng thống Nigeria đăng tải bài đăng so sánh các cuộc tấn công của các tay súng vào văn phòng Ủy ban bầu cử quốc gia với nội chiến Nigeria. Một số người xem bài đăng của Tổng thống như lời kêu gọi diệt chủng người Igbo sinh sống ở phía đông nam đất nước, nơi xảy ra nhiều cuộc tấn công của các tay súng. Twitter đã gỡ bài đăng, cho rằng bài viết vi phạm chính sách về hành vi của họ. Thêm vào đó, Bộ trưởng Tư pháp kiêm Tổng công tố Nigeria Abubakar Malami ban hành quyết định truy tố những người cố gắng lách lệnh cấm Twitter của chính phủ. Chuyển sang một thông tin về đại dịch, thưa quý vị, vừa qua Maroc sẽ trở thành quốc gia Ả Rập đầu tiên cấp hộ chiếu vaccine cho người dân sau khi chính phủ nước này thông báo sẽ cấp hộ chiếu tiêm chủng cho những người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng COVID-19 kể từ ngày 7 tháng 6. Hộ chiếu vaccine sẽ bao gồm một mã QR có thể dễ dàng xác minh thông qua một ứng dụng được chỉ định cho mục đích này. Người sử dụng có thể tải kết quả xuống để in ra hoặc để ở định dạng điện tử có thể xem được trên điện thoại thông minh. Ngoài ra, người được tiêm chủng cũng có thể nhận hộ chiếu vaccine ở dạng giấy từ chính quyền địa phương. Đầu tuần trước, nước này đã quyết định nới lỏng một số hạn chế được áp dụng cách đây 14 tháng do tình hình dịch tễ học không ngừng được cải thiện và số lượng người được tiêm chủng ngày càng tăng. Tuy vậy, chính phủ nước này vẫn tỏ ra thận trọng và quyết định kéo dài tình trạng khẩn cấp về y tế trên cả nước thêm 1 tháng để đề phòng sự bùng phát của dịch bệnh. Quý vị thân mến, tại Trung Quốc, trên đảo Sùng Minh nằm ngay ngoài khơi Thượng Hải, nhiều lao động cần mẫn thu hoạch và đóng gói cà chua, dưa chuột trong một nhà kính do công ty Hà Lan Food Ventures vận hành. Theo Reuters, nhà kính tại đảo Sùng Minh chỉ là một trong hàng chục cơ sở tương tự mọc lên ở ngoại ô Thượng Hải, sử dụng công nghệ tiên tiến trong quản lý tưới tiêu, nhiệt độ và ánh sáng để trồng rau quả. Theo giám đốc của công ty Hà Lan Food Venture, ông Dutch Eleven phân tích, hiện tại ở Trung Quốc đang tồn tại xu hướng nguồn cung chuyên nghiệp và bền vững hơn. Công ty này đã nhận thấy xu hướng đó tăng mạnh kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát. Ông cho rằng hiện nay điều quan trọng nhất là các sản phẩm tươi sản xuất tại nơi chúng được tiêu thụ. Trước đây, những mặt hàng này phải được vận chuyển hàng nghìn km để tiêu thụ, ngay cả khi chỉ trong lãnh thổ Trung Quốc. Đến nay, Trung Quốc là nhà sản xuất rau lớn nhất trên thế giới. Nước này cũng sử dụng công nghệ nhà kính trong nhiều thập niên. Tuy nhiên, nguồn cung bị gián đoạn do quá trình cách ly phong tỏa vì dịch Covid-19 trong năm 2020. Để tránh tình trạng tương tự lặp lại trong tương lai, các chính quyền địa phương chủ trương xây dựng nơi dự trữ lương thực thiết yếu, đồng thời phát triển cơ sở phân phối và vận chuyển. Ngoài ra, tầng lớp trung lưu ngày càng tăng cũng sẵn sàng bỏ thêm tiền để mua thực phẩm tươi ngon với dư lượng thuốc trừ sâu thấp. Vừa qua, Hoàng tử Vương quốc Anh Harry và vợ là công nương Meghan Markle đã vui mừng thông báo thành viên mới của gia đình, người con thứ hai, bé gái Lilibet Diana. Bé gái chào đời tại bệnh viện Santa Barbara Cottage ở California vào ngày 4 tháng 6 trong sự chăm sóc nhiệt tình của đội ngũ y tế. Tên bé gái được đặt theo biệt danh ở nhà của nữ hoàng Anh, kết hợp với tên công nương Diana, người mẹ đã mất của hoàng tử Harry. Bé gái được đặt tên là Lilibet Diana Mountbatten Windsor. Cung điện Buckingham cho biết nữ hoàng tử Charles, cha của Harry và vợ chồng anh trai hoàng tử William đã bày tỏ vui mừng trước thông tin này. Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng đã gửi lời chúc mừng trên trang cá nhân. Vào ngày 5 tháng 6, hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới và tiến tới kỷ niệm Ngày Đại dương Thế giới 8 tháng 6, Hy Lạp đã có nhiều hoạt động nâng cao nhận thức về tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa ở đại dương và ra mắt dự án làm sạch 8 hải cảng. Cụ thể, Bộ Đóng tàu và Hàng hải Hy Lạp phối hợp với một công ty chuyên về tái chế rác thải nhựa để biến những rác thải trục vớt được thành các sản phẩm hữu ích như ghế dài, thùng rác tái chế đặt ở khắp các hải cảng. Đây cũng là hoạt động hưởng ứng chiến dịch biển sạch toàn cầu của Liên Hiệp Quốc. Tại một số hải cảng, thợ lặn đã trục vớt được nhiều lớp xe ô tô, nhựa và khẩu trang. Thực hiện dự án làm sạch biển Địa Trung Hải, nhiều tổ chức đã phối hợp với các ngư dân ở Hy Lạp, Ý, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập tiến hành thu gom hàng tấn rác thải ở đại dương mỗi ngày để đưa vào các nhà máy tái chế.
Thưa quý vị, một hiện tượng tự nhiên do ô nhiễm môi trường gây ra rất đáng lưu tâm. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, một lớp nhầy đặc, màu nâu và sữa bọt gần đây đã bao phủ bờ biển Marmara Istanbul, đe dọa nghiêm trọng đời sống của người dân và các loài sinh vật biển. Theo Guardian, chất nhầy này từng được ghi nhận lần đầu tiên ở Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 2007. Hiện tượng này cũng xuất hiện ở các vùng biển Aegean gần Hy Lạp. Tuy nhiên, đây là lần ô nhiễm nghiêm trọng nhất. Gần đây, bờ biển Marmara, Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ đã bị bao phủ bởi một lớp nhầy đặc, màu nâu và sủi bọt, đe dọa nghiêm trọng đời sống của người dân và các loài sinh vật biển. Theo Guardian, chất nhầy này từng được ghi nhận lần đầu tiên ở Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 2007. Hiện tượng này cũng xuất hiện ở các vùng biển Aegean gần Hy Lạp. Tuy nhiên, đây là lần ô nhiễm nghiêm trọng nhất. Các chuyên gia cho rằng lượng chất nhầy lớn này xuất hiện gần đây là do sự kết hợp của ô nhiễm môi trường và sự nóng lên của toàn cầu, làm tăng tốc độ phát triển của tảo gây ra bùn nhầy. Giáo sư sinh vật học tại Đại học Istanbul, Muharrem Pausi, cho biết khi tảo phát triển mất kiểm soát vào mùa xuân, như những gì chúng ta đã chứng kiến trong năm nay, chúng sẽ ngăn ánh nắng mặt trời và gây ra sự suy giảm oxy cho cá và sinh vật biển. Ông Pausi cũng nói rằng hiện tượng chất nhầy xảy ra khi chất dinh dưỡng cho tảo bị dư thừa, bắt nguồn từ thực tế thời tiết ấm lên và tình trạng ô nhiễm nguồn nước này ngày càng trở nên tồi tệ hơn trong 40 năm qua. Lớp màng nhầy này bao phủ mặt biển như một tấm bạc, sau một thời gian chúng chìm xuống, bao phủ hệ sinh thái đáy biển và gây hại cho nhiều loài sinh vật. Khi quá trình này kết thúc, chúng sẽ xuất hiện thứ mùi như từ một quả trứng hỏng. Hiện tượng này có thể gây ngộ độc cho trai biển và các sinh vật như cua. Kỹ sư môi trường Sevanhir Aksalik cho biết chất nhầy này có thể bao phủ biển trong suốt mùa hè nếu giới chức không thực hiện các biện pháp khẩn cấp. Ngoài khu vực Marmara, dòng chất thải từ sông Danube ô nhiễm chảy vào Biển Đen, nằm kề bên cũng là một nguyên nhân khiến tình hình thêm nghiêm trọng. Ông Pausi cho rằng đây là một gánh nặng đối với biển Marmara, đồng thời kêu gọi một kế hoạch hành động chung cho tất cả các thành phố ven biển. Hiện các công nhân đang cố gắng dùng lưới để loại bỏ chất nhầy này, tuy nhiên nỗ lực của họ cho đến nay hầu như không hiệu quả. Ông Pausi cho biết một giải pháp lâu dài cần có sự giám sát thích hợp. Bên cạnh hệ thống xử lý chất thải từ các thành phố và khu công nghiệp nằm ven biển, ông khẳng định. Cùng đến với các thông tin về động vật, thưa quý vị. Vừa qua tại Myanmar, dân làng ở bang Rakhine đã giúp 4 con voi hoang dã thoát ra khỏi hố bùn sau khi đào cho chúng đường lên. Dân làng ở bang này thường tránh voi khi bắt gặp chúng trong rừng, nhưng họ sợ rằng 4 con voi sẽ chết nếu chúng mắc kẹt trong hố bùn. Họ đã dành khoảng 5 giờ để đào đường lên cho chúng. 4 con lần lượt leo lên khi dân làng đứng gần đó cổ vũ. Tất cả 4 con đều thoát khỏi hố bùn, con cuối cùng leo lên quay đầu nhìn về phía dân làng trước khi đi theo 3 con còn lại. Không rõ 4 con voi đã rơi xuống hố bùn như thế nào, ước tính chỉ còn vài trăm con voi ở bang Rakhine, giảm so với mức hàng nghìn cá thể cách đây vài thập kỷ. Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 6 vừa qua, vườn thú Ramat Gan Safari Park của Israel đã vui mừng thông báo về sự ra đời của một chú tê giác đực hiện chưa được đặt tên, được phát hiện khi đang chạy lon ton bên mẹ mình. Mẹ của chú tê giác này tên là Rihanna, 11 tuổi, hiện là mẹ 3 con tê giác. Vườn thú sẽ tiếp tục theo dõi sức khỏe của chú tê giác cho đến khi nó cứng cáp và sẵn sàng hòa nhập với vườn thú. Chú tê giác này thuộc giống tê giác trắng, là loài phổ biến nhất trong số các loài tê giác. Theo Quỹ Động vật Hoang dã Thế giới WWF, mặc dù hiện nay loài này không được xếp vào loài có nguy cơ tuyệt chủng, nhưng nó vẫn phải đối mặt với mối đe dọa săn trộm đáng kể. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Kính chúc quý vị sẽ có một tuần làm việc vui vẻ. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.